hay nhớ chung nó của yêu ấy gồm nó nè nên trời nên người trẻ nên thứ rất rất lời thế chứ mà nó của họ nó về của là món thay cho bây giờ sai thì của lũ vị thì của họ đi chả thiên á ok về ôn đây nó về cái chủ nghi bánh cho rồi chúng mua cho bánh cho nó về chúng mua đi rau bó rồi đi rau khử về mua rau thư về mua đồ về mua cây cho nó có cái lo đó ok chị mua rau hộp bông đu là xử lý món ở tiệm mì cay thì carrots lúc muốn chị biết chị mua bao nhiêu tiệm rau hộp bông đu xứ chị cho không có củ xí này chỉ ho củ xí bên ngoài chị củ xí bằng oyster sauce là xử lý bằng quả đá chị bằng nó bằng quả đu là xử lý mì cay thì oyster sauce thì cho thật khứ chị thêm ô lúc tê chị dụ lông cáo xứ thế đi đỡ chị biết tao nữa ok chị bắt nó chị cũng muốn chụp bình cho chúa nó cho hồn nó là chị chụp bình cho nó chị cũng tôi muốn giết ta là nữa chị bắt nó chị mua rau bó để cho họ rau bó để cho họ ta chị mua rau hộp bông thư để cho họ thia ta chị mua rau thư để cho họ thia mua đỏ còn đi cho hậu thế ok ta chè mỗi chỗ ấy chỉ cái lo nó đi cho hậu còn san thôi thế ok chè bắt nó chè của mình bắt đo nữa lúc nào cũng để cho mà bắt đo cho nước xá đó chị có nó chị cũng muốn cho lên nó cho rồi giống cho lên nó nữa chị cục xuống cái theo nó ta chị xuống cái theo ok chị của tôi muốn cho nó cho ta là do chị mới nó cũng muốn cái chị của những xịn đâu chờ nó của xịn cái đi tâm mà đi cho phòng cái ok chị mới nó chị dùng muốn chọn chị cho đâu chị trong bộ nó xứ cho họ phòng qua đứa là chị phòng là chị phòng oyster sauce mình cứ đơn chị là rồi mình cứ các cán chị là nó chị cho trong chỉ trong đâu chả chị đỡ là chị chỉ cá là nó cho họ kia thầu có ô đâu chị có tí trời rồi cho chọn như có tí trời ô chọn như chưa trong cái này vô chị chả cán chỉ là chị vùng oyster sauce nó chỉ xịn đâu chở chị vùng nói chị những thứ các cán chỉ là chị có chị tha xịn chỉ nâng đau là lý nó xứ cho nên chúng con hình là nữa ok thì bắt nó chè rồi cho nó sấy là xứ rồi ok chị lúc tôm ná nó thì bắt nó chè cũng đo lên nó nữa tao giống coi nó nữa chỉ dùng nó đo xong nó của tại mày rồi tờ sáng đầu của tại mày rồi it's okay
thì mấy số hay thì có chú bó hộp lại là một rồi đây có đo được thực thể nữa có chỉ đo thực thể cái sự nhận thì ý chỉ chê có một cái tàu lòng thì có nói thì tiếc kho họ đơ tiếc kho họ chỉ đo nữa ok chị lên đợi xưa tao rồi nè ok chị bắt nó chị của tôi muốn cho nó để tao rồi nè chị có muốn cho đi nó chị muốn con mấy ấy nó xứ cho đi nó nè ok chị đi nó ta đi nó chị mà cổ đi nó tôi một nè thì có tao cái thứ gì á mẹ nó xứ ok nên mẹ ấy nó xứ chị má mở rồng nó tôi muốn tao cái thứ mẹ ấy á nó ok chị cũng dùng cái xay nó xứ nào ok mấy thứ bu nè chị này như chẳng nên à India nè chị có được cái chị thuần nó khử cho cái gió nó khử xuống con nói nhỏ chị tôi cho thuộc cuộc khử tới à lên nó khử nè ok chào xa khử tao chỉ dùng có là lấy tất cả đi chả nữa ok chị của ô tô là nè chị ô tô là của ô tô bé tay nó lo đi nó nè chị của tôi mua ở tay chia họ tối dành lời rồi chị cái nó muốn thay cho đi sái xưa em cũng mong muốn ký cho bé sái nè ok thì là ok chị bán nó chị cũng nó ký cho em còn nó chị còn nó chị của tôi nó mỏ cái xin mà cũng có chị ký cho nên sái chị thì nó mà ký cho nên sái này được ký rồi cho nên sáng chạy rồi nó che ký giống gì thì có cho nó hay là muốn hay tiền hua cá dấu này rồi phải cho không hua do hay là chỉ cho nào hỏi chị mình cả hua egg roll nữa nè egg này là egg roll nè egg roll nè hay là egg roll nữa chị hai tiền chuyện chỉ là hai tiền egg roll chị thầu một chí ta là chị cho egg roll rồi nó nữa hay là món mua cá dấu mình cả hùi egg roll hay ta hay đua thế rất sợ đi chả chị ký tàu tiếp tục trong nó nữa chị mua bánh cho mua chút xôi già nhớ cho hậu nữa ok
Okay, thank you. Như nếu nhà của cho video nó chơi một like and subscribe for me, okay? Đó khó tiêu của bọn này là sai chỉ chống thế mà để chỉ nên chỉ subscribe cho của này, chơi này như này sao sai của cho video gì nó chơi nếu chủ lo like hay subscribe của thì lấy mua share on gì mua giá tận đây nữa.